Chào mừng tất cả các bạn và các học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành dân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em đã quan tâm theo dõi, ủng hộ cho kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 10 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học bài sẽ làm bài tập cuối chương 1 trong sách giáo khoa toán 10 Chân trời sáng tạo. Ta đi vào bài số 1. Xác định tính đúng sai của mẫu mày đề sau. Tập hợp A thuộc tập hợp chứa A, B, C, D. Như vậy tập hợp thì không thể thuộc tập hợp được nha em, là con chứ không có thể thuộc tập hợp được, cái này sai. B, tập hợp rỗng bằng tập hợp chứa phần tử không. Tập hợp rỗng là không chứa phần tử, nên đây cũng sai luôn. Tập hợp chứa phần tử A, B, C, D, tập hợp chứa phần tử B, A, D, C thì tập hợp hai tập hợp này bằng nhau vì nó có các phần tử giống nhau, cho nên D, C này là đúng. Tập hợp chứa phần tử A, B, C, D, A, B, C và tập hợp chứa phần tử A, B, C là cái này không phải con là sai, nó là con đó. Hoặc bằng nhau cũng được. Ta sang bài số 2. Xét tính đúng sai của mỗi mệnh đề sau. Câu A, nếu 2A trừ 1 lớn hơn 0 thì A lớn hơn 0. Với mệnh đề là mệnh đề đúng rồi em. Bởi vì sao? Bởi vì A đây A sẽ lớn hơn 1/2. A lớn hơn 1/2 thì A tất nhiên phải lớn hơn 0 rồi. Và câu B, A trừ 2 lớn hơn B. Nếu và chỉ nếu A lớn hơn B cộng 2. Như vậy cái số 2 này mình chuyển qua thì nó thành cộng 2 là B là đúng rồi. Như vậy câu B này cũng đúng luôn. Câu 3, sử dụng thuật ngữ điều kiện cần, điều kiện đủ để phát biểu lại các định lý sau. Như vậy ta phát biểu như sau. Câu A là B con A là điều kiện đủ để A hợp B bằng A. A hợp B bằng A là điều kiện cần để B con A. Còn câu B mình sẽ phát biểu như thế này. Hình bình hành ABCD có hai đường chéo vuông góc với nhau là điều kiện đủ để ABCD là hình thôi. ABCD là hình thôi là điều kiện cần để ABCD là hình bình hành có hai đường chéo vuông góc với nhau. Cái này nó mang tính lý thuyết nhiều em. Ta sang bài số 4. Cho định lý với mọi x thuộc R, số thực các em, x thuộc Z nếu và chỉ nếu x cộng 1 thuộc Z. Phát biểu lại định lý này sử dụng thuật ngữ điều kiện cần và đủ. Thì ta có thể phát biểu như sau. Với mọi x thuộc R, x thuộc Z là điều kiện cần và đủ để có x cộng 1 thuộc số thuộc Z. Hoặc là với mọi x thuộc R, x cộng 1 thuộc Z là điều kiện cần và đủ để có x thuộc Z. Đó, như vậy em. Bài số 5. Xét tính đúng sai của các mệnh đề sau. Với mỗi x thuộc N thì x mũ 3 lớn hơn x. Và mệnh đề này là mệnh đề sai đó các em. Vì sao? Vì đây người ta nói là với mọi mà, cho nên số nào thuộc số tự nhiên thì cũng phải là mũ 3 phải lớn hơn chính nó. Nhưng mà trong khi đó là số 0 cũng là số tự nhiên, nhưng mà không mũ 3 thì đâu có lớn hơn không đâu. Đó, cho nên mệnh đề này mình đề sai. Tồn tại số x thuộc Z, x không thuộc N là mệnh đề này là mệnh đề đúng. Vì x thuộc Z, ví dụ như trừ 3 đi, thuộc Z nhưng mà trừ 3 thì đâu có thuộc N. Với mọi x thuộc R, nếu x thuộc Z thì x thuộc Q. Bởi vì Z cũng là số Q, là số hữu tỉ.
Số nguyên là số hữu tỷ có mẫu số bằng 1. Như vậy câu này đúng. Đó. Như vậy ta có sai đúng đúng. Qua bài số 6. Xét quan hệ bao hàm giữa các tập hợp dưới đây. Vẽ biểu đồ ven để thể hiện các quan hệ bao hàm đó. A là tập hợp các hình tứ giác, B là tập hợp các hình bình hành, C là tập hợp các hình chữ nhật, D là tập hợp các hình vuông, E là tập hợp các hình thoi. Như vậy ta thấy tất cả đều là con của ông tứ giác. Như vậy ông tứ giác là ông A này, ông thiệt lớn nằm đây. Rồi tiếp tới là B là hình bình hành. B đây. C là tập hợp các hình chữ nhật và D là tập hợp các hình vuông, E là tập hình thoi. Như vậy ta thấy là tập hợp giao của hình chữ nhật và hình thoi là hình vuông. Giao của hình chữ nhật và hình thoi là hình vuông. Như vậy hình vuông là chỗ này nè. Và D nằm đây nè. C là tập hợp các hình chữ nhật. E là tập hợp các hình thoi. Đó. Ta qua bài số 7. Hãy viết tất cả các tập con của tập hợp A bằng A, B, C. Tập con của nó là gồm có tập gì? Con của nó này. Thứ nhất là tập rỗng này. Rồi tập hợp A, B, C. A, B, C cũng là con của thằng A này. Rồi A, B. Rồi A, C. Rồi B, C. Rồi A. Rồi B. C. Như vậy ta có là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Đó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tập hợp con. Tiếp tục qua bài số 8. Câu B. Câu B. Tìm tất cả các tập hợp B thỏa mãn điều kiện AB con của B và con của ABCD. Như vậy B này là ta có AB này, con của B, con của AB, C, D. Như vậy B là AB cũng được. Hoặc là gì? Hoặc là A, B, C. Hoặc là A, B, D. Hoặc là A, B, C, D. Đó, đều được. Như vậy có 4 tập hợp. Ta sang câu số 8. A là bằng x thuộc với R sao cho x bình trừ 5x trừ 6 bằng 0. B là x thuộc với R sao cho x bình bằng 1. Tìm A dâu B, A hợp B, A trừ B, B trừ A. Như vậy mình thấy tập hợp A là nghiệm của phương trình x bình phương trừ 5x trừ 6. Thì bài đó mình sẽ bấm ra được. Bài này là bài là A trừ B cộng C bằng 0 nè. Cho nên có nghiệm bằng trừ 1. Và có nghiệm là bằng trừ C chia A, nên là số 6. X bình phương bằng 1 thì có nghiệm là trừ 1 bằng 1. Thì như vậy A dâu B là bằng gì?
Giao là phần chung là bằng số 1 này. Đó là dung là -1. A hợp B thì mình lấy hết luôn. -1, 1, 6. A trừ B là thuộc A nhưng mà không thuộc B. Đây thuộc không được nhưng mà A trừ B là bằng 6. B trừ A là thuộc B và không thuộc A. Như vậy -1 không được, là số 1 là bằng 1. Rồi, tới sang bài số 9. Cho A là bằng x thuộc số thực, sao cho 1 trừ 2x nhỏ bằng 0. B là cùng x là một thuộc số thực, nhưng mà x trừ 2 nhỏ hơn 0. Thì mình có 1 trừ 2x nè. Mình chuyển ở đây qua là bằng 2x. 2x 1 sẽ nhỏ bằng 2. 2x có nghĩa là 2x lớn bằng 1. X lớn 1 có nghĩa là x lớn hơn 1/2, lớn bằng 1/2. Chỗ này là x. X chuyển này qua là x nhỏ hơn 2. Như vậy ta có bài 9 nè. Bài 9 A là 1/2 đến cộng cuối cùng. B là bằng từ cuối cùng cho đến 2. Như vậy tìm A giao B. Vậy đây các em. Tìm A giao B rồi A hợp B. A là trừ 1/2, 1/2 cho đến vô cùng. B là trừ vô cùng cho đến 2. Như vậy A hợp B là mình lấy từ đây cho đến đây, rồi đây mình đẩy từ đây, như vậy là từ trừ vô cùng đến cộng vô cùng luôn. Nguyên cái trục số luôn. Như vậy A hợp B bằng R. Còn A giao B là phần chung. Phần chung này là từ 1/2 cho đến 2. 1/2 cho đến 2. Vậy A giao B là bằng 1/2 cho đến 2. A hợp B bằng R. Ta sang câu số 10. Lớp 10C có 45 học sinh, trong đó có 18 học sinh tham gia cuộc thi vẽ đồ họa trên máy tính. 24 học sinh tham gia cuộc thi tin học văn phòng cấp trường và 9 học sinh không tham gia cả hai cuộc thi này. Hỏi có bao nhiêu học sinh của lớp 10C tham gia đồng thời hai cuộc thi? Như vậy gọi x là số học sinh của lớp 10C. A là số học sinh tham gia cuộc thi vẽ đồ họa trên máy tính. B là số học sinh tham gia cuộc thi tin học văn phòng cấp trường. Chín học sinh không tham gia, như vậy 9 học sinh đây. Hỏi có bao nhiêu học sinh lớp 10C tham gia đồng thời? Như vậy cái A giao B này là bằng bao nhiêu này? Như vậy ta thấy số học sinh tham gia cuộc thi là bao nhiêu? Số học sinh tham gia ít nhất một trong hai cuộc thi là
Bởi vì lớp là có 45 học sinh nhưng mà có 9 học sinh không tham gia, cho nên ta lấy 45 ta trừ 9 là bằng 36. Ta có n của A hợp B sẽ bằng NA cộng NB trừ đi NA giao B. NA hợp B là bằng 36. NA là bằng 18. NB là bằng 24. Trừ cho NA giao B. Như vậy N giao A B chuyển qua đây thành trừ, chuyển qua thành cộng này. Thì bằng 18 cộng 24 trừ 36. Như vậy là bằng 6. Như vậy có 6 học sinh tham gia đồng thời 2 cuộc thi. Như vậy cái phần bài tập cuối chương 1 chúng ta làm đến đây là hết rồi các em, và sẽ hẹn các em trong chương 2. Xin chào tạm biệt tất cả các em.